Hoa Khôi thầm thích tôi, nhưng lại sợ tôi từ chối, mỗi ngày đều đánh tôi một trận. Cô ấy nói đây là cách thể hiện tình yêu, sau đó lại vui vẻ đưa tôi về nhà, ép tôi kể chuyện trước khi ngủ cho cô ấy nghe. Thoải mái thật, nhìn Hoa Khôi ngủ say trong lòng. Khóe miệng tôi bất giác nhếch lên, tôi nhẹ nhàng rút người ra. Con nàng này tối qua không quậy phá gì, nhưng giây sau tôi đã nhận ra có gì đó không ổn. Sao con nàng này lại ở đây nữa rồi? Tôi sợ đến run lẩy bẩy. Mỗi sáng tỉnh dậy bên cạnh lại tự động xuất hiện một Lâm Thu Nguyệt. Nhất thời tôi đã quên mất đây là nhà của Hoa Khôi. Gì cơ? Lúc này, Hoa Khôi cũng mơ màng mở mắt. Không phải chứ? Sao cậu lại chạy đến nhà tôi nữa rồi? Ây, khoan đã, không đúng, khoan, nhớ lại chuyện hôm qua ở trước cửa nhà tôi. Hoa Khôi với vẻ mặt tủi thân nói cậu cứ nhận đi. Cũng không phải vì cậu không cho tôi ở, thì tôi sẽ không đưa quà cho cậu. Tôi nhìn món quà trong tay, không nhịn được cười. Lâm Thu Nguyệt, cậu đúng là bá đạo thật. Thật không ngờ Hoa Khôi lại có chiêu này. Từ chối món quà mà người ta đã dày công chuẩn bị, sẽ chỉ làm cô gái nhà người ta đau lòng. Tôi thở dài một hơi. Hay là thế này đi, cậu ngủ phòng tôi ngủ ở sofa, được không? Đây đã là sự nhượng bộ lớn nhất của tôi rồi, nhưng tôi không ôm thứ gì thì không ngủ được. Không có cảm giác an toàn. Mặc dù có đại mỹ nữ ngủ cùng là một chuyện rất tuyệt vời, nhưng bản thân thật sự không có khả năng hưởng thụ. Đừng. Chị ơi, ngủ cùng chị tôi mới không có cảm giác an toàn. Tôi sợ thật đấy. Sợ tôi từ chối thẳng thừng. Hoa Khôi vội vàng đề nghị, hay là hôm nay cậu đến nhà tôi đi. Cậu đợi tôi ngủ rồi thì hãy lặng lẽ rời đi. Được không? Tôi suy nghĩ một chút. Phương án này dù sao cũng tốt hơn nhiều so với việc ngủ chung. Cậu thắng rồi. Sau đó, tôi đưa Hoa Khôi về nhà tôi. Mẹ tôi nhìn chúng tôi, vẻ mặt có chút phức tạp. Bố mẹ cháu vẫn chưa về à? Vẫn chưa ạ, cháu xin lỗi bác nhiều. Mấy hôm nay đã làm phiền bác rồi. Lúc này mẹ cũng không biết nói gì cho phải. Mẹ, hôm nay cậu ấy không ở lại đâu. Vậy thì tốt. Thấy không hợp thì phải nói ngay chứ. À không, bác không phải là không chào đón cháu. Chủ yếu là sợ cháu ngủ không ngon. Hôm nay con qua ngủ với cậu ấy trước. Đợi cậu ấy ngủ rồi con sẽ về. Mẹ tuy cảm thấy có chỗ nào đó không đúng, nhưng dù sao cũng tốt hơn nhiều so với việc hai đứa ngủ chung. Sau đó, chúng tôi vào phòng ngủ học bài trước. Lúc làm xong bài tập thì trời cũng đã muộn. Mẹ, con đi đưa Lâm Thu Nguyệt đây. Đợi cậu ấy ngủ là con về liền. Mẹ nhìn tôi như muốn nói điều gì đó, nhưng Hoa Khôi đang ở ngay bên cạnh, cuối cùng vẫn không nói ra. Được rồi, mau ngủ đi. Tôi chỉ đợi cậu nửa tiếng thôi. Nửa tiếng sau tôi sẽ đi. Ánh mắt Hoa Khôi có chút thất vọng. Biết rồi, đợi tắt đèn xong, Hoa Khôi lại bắt đầu giở trò. Cậu ngồi đó tôi không ngủ được. Cậu nằm đây đi, tôi lập tức cạn lời. Làm vậy thật sự ổn không? Vậy được thôi, cậu mau ngủ đi. Tôi vừa mới nằm xuống, cô ấy lại gọi. Tôi có chút mất kiên nhẫn. Lại sao nữa? Cậu có thể kể cho tôi một câu chuyện không? Tôi cho cậu một bó bây giờ. Cậu có ngủ không thì bảo. Không ngủ tôi đi đây. Ngủ. Hừ, Hoa Khôi tức giận quay người đi. Hai hôm nay không được ngủ mấy, nên vừa nằm xuống là ngủ thiếp đi. Trời ơi, thằng con mình sao giờ này còn chưa về? Tôi đã nói rồi mà, con trai bà xem, không thể nào về sớm như vậy được. Bà mà nghe lời tôi, thì chúng ta đã xong việc từ lâu rồi. Bố vừa lướt điện thoại vừa phàn nàn. Mẹ lúc này cũng chẳng còn tâm trạng nào, chỉ muốn chạy sang nhà đối diện gõ cửa ngay lập tức, nhưng đã bị bố ngăn lại kịp thời. Khi tôi vẫn đang hồi tưởng lại cảnh tượng ngày hôm qua, thì tiếng gõ cửa vang lên. Dòng suy nghĩ bị kéo về thực tại. Mẹ của Thu Nguyệt bước vào. Hoa Khôi sợ tới mức nhảy khỏi giường. Mẹ đợi một chút. Con đang thay đồ. Cảnh tượng này là lần đầu tiên trong đời tôi gặp phải. Không biết bước tiếp theo phải làm gì. Đành phải ở yên trên giường trước đã, để tránh vướng chân vướng tay. Em phải làm sao bây giờ? Cậu mau vào trong đó trước đi. Hoa Khôi chỉ vào tủ quần áo bên cạnh. Tôi vội vàng trốn vào trong. Không đúng. Giữa ban ngày ban mặt, mình cũng có làm gì đâu. Làm thế này chẳng phải là trông mình rất chột dạ sao? Cứ trốn trước đã. Con bé này, con đang làm gì trong phòng vậy? Sao mẹ nghe như có tiếng người nói chuyện vậy nhỉ? Dạ, con đang xem phim ạ. Mấy giờ rồi mà còn chưa đến trường? Hoa Khôi vừa định dẫn mẹ ra ngoài, nhưng bà lại đi thẳng về phía tủ quần áo. Lúc này, tim tôi đập thình thịch, nghe tiếng bước chân ngày một gần. Tôi thậm chí còn có ý định lao ra hù bà ấy, sau đó nói một câu Spojashi. Khi tôi vẫn đang mải mê tưởng tượng, mẹ của Hoa Khôi đã mở tủ quần áo ra.